Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất. Xin chào các bạn, mình là Xuân Đạt, đến từ nhà hàng Cowboy Jack Nguyễn Chí Thanh. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món đùi gà nướng mật ong. Hãy cùng tôi bắt tay để chế biến món ăn này nha. Bước đầu tiên chúng ta sẽ xay hỗn hợp sả, tỏi và hành khô. Sau khi xay hỗn hợp xong, chúng ta sẽ thực hiện công đoạn ướp đùi gà đã lọc xương. Sau khi trộn hỗn hợp vào gia vị, chúng ta sẽ để gà ngấm trong vòng 30 đến 40 phút. Sau đó chúng ta sẽ xếp gà ra khay. Bây giờ chúng ta sẽ quét dầu điều đều lên da gà. Sau khi quét dầu điều đều lên gà, chúng ta sẽ nướng với nhiệt độ là 180 trong vòng 30 phút. Trong khi chờ đợi gà đang nướng trong lò, chúng ta sẽ chuẩn bị salad ăn kèm. Sau khi thái ra thành phẩm, chúng ta sẽ ngâm vào nước để ra hết những cái nhựa của rau. Sau khi rửa sạch rau, chúng ta sẽ bắt đầu trộn salad hỗn hợp. Chúng ta sẽ lấy bắp cải trắng, cà rốt và bắp cải tím bằng nhau. Bắp cải trắng sẽ nhiều hơn gấp đôi. Tiếp đến cho một chút muối, một chút tiêu và đặc biệt là sốt mayonnaise. Sau đó chúng ta trộn đều. Đây là gà đã được nướng chín. Chúng ta sẽ bày ra đĩa. Gà sẽ ăn kèm với nước xì dầu, tỏi ớt và khoai chiên. Salad ăn kèm chúng ta đã chuẩn bị. Vậy là món đùi gà nướng mật ong của chúng ta đã hoàn thành. Chúc các bạn thực hiện món này thành công tại nhà để phục vụ gia đình trong dịp Tết này. Xin chào và hẹn gặp lại. Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.
Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.